một đoạn đường nữa là do ta chiến đấu để quảng cáo và bán hàng như vậy thì là gần như ra trường 2 tháng của trường rồi trường đầu ra sau trường thì anh sẽ học được nghĩa. Thì đầu tiên thì anh chị của tay cho thầy. Đầu tiên thì mình giới thiệu mình tên là Lê Trưng. Hiện tại thì mình đang kinh doanh mặt hàng nông nghiệp cho doanh nghiệp như việc quà tặng. Lần này thì mình đã kinh doanh được 3 năm, hơn 3 năm. Nhưng mà để chuyển đổi một hình thức mới cho là B2B thì đó là một cái quá trình nó hơi khó khăn. Tại trước đấy thì mình cũng từng biết về kinh doanh online, cũng từng tìm hiểu nó và cũng từng làm nó, nhưng mà thực sự thì đầy đủ độ sâu, độ chính giống như là mình SEO mà từ khóa làm lên top Google. Một ngày xưa làm là một là chạy quảng cáo Google AdWords hoặc là chạy ADS, hai là hay cách nhưng mà hiện tại thì khi mà mình tham gia vào cái vòng mình SEO từ khóa chưa tới 7 ngày là từ khóa của mình đã lên trang thứ 2, đầu trang thứ 2, có bài thì lên top của trang thứ nhất. Bạn có thể search vào cái từ khóa của mình là bán sĩ nông được hiểu là nó sẽ ra được cái trang web của mình. SEO chứ còn 7 ngày thôi chưa tới. Thật ra là báo công hàng thôi là lên rồi. Đây là một cái công cụ mà thực ra thì từ trước giờ mình không tính điều đó xảy ra, nhưng mà từ lúc đầu đó nó giống như là nó mở ra mình một cái chương trình mới về online. Và trước giờ thì cái online của mình thì nó định hình chưa sâu lắm, cảm giác như là mình làm online quen rồi, mình làm cái truyền thông quen rồi, nên là cái online thì mình không đặt nặng về cái lắm. Và chính điều đó nó là cái rào cản khiến cho doanh nghiệp mình trì trệ và chậm phát triển gần 3 năm rồi. Đấy. Và công việc bận rộn, mà biết như là một doanh nghiệp rất bận rộn, và nhưng mà mình vẫn dành